Nếu các bạn đã từng xem hết các video mà mình review về buffet hải sản thì chắc chắn sẽ không lạ gì với cái tên Demaris. Đây là một nhà hàng mà mình đã từng đánh giá chi tiết cách đây 2 năm. Và sau thời gian đó, một số khán giả đã gợi ý mình đi review lại. Nhưng thực sự là mình có đi nhưng vẫn chưa thấy có gì mới các bạn. Mãi cho tới hôm nay, trong lần cập nhật vào giữa năm 2025, theo như nhà hàng chia sẻ trên fanpage là họ đã nâng cấp và làm mới lại phần lớn các danh mục trong thực đơn buffet, từ hải sản, steak cho tới các món tráng miệng và điểm tâm Hồng Kông. Mình đã quyết định trở lại nhà hàng để xem thử coi là trong đợt cập nhật kỳ này, với tâm điểm là dàn hải sản được hứa hẹn là tươi hơn và lớn hơn, liệu rằng Demaris có thật sự khiến mình hài lòng hơn so với các lần ăn trước đây. Còn bây giờ thì xin mời mọi người cùng xem và trải nghiệm cùng với mình nhé. Thân chào các bạn đã trở lại với Chef Cooking and Sharing. Hiện tại thì mình đang có mặt trước trung tâm thương mại Lotte Mart quận 7, nằm ở ngã tư đường Nguyễn Hữu Thọ giao với Nguyễn Thị Thập ha. Đây là chi nhánh mà mình luôn ghé mỗi khi lựa chọn Demaris vì nó khá gần nhà, không cần chạy xe xuống hầm, và với diện tích rộng rãi, việc di chuyển bằng thang cuốn cũng trở nên thuận tiện hơn cho các gia đình có người lớn tuổi. Và hôm mà mình đi là vào ngày thứ 6 các bạn, giá vé vẫn được tính trong tuần là 590.000. Nếu các bạn đi vào thứ Bảy, Chủ nhật hoặc là ngày lễ thì giá vé sẽ cao hơn. Thường thì mình chỉ đi vào ngày thứ 6 hoặc là thứ Bảy thôi, vì đây là thời điểm mà lượng khách vẫn chưa quá đông. Trong khi đó thì số lượng hải sản vẫn sẽ được tập trung nhiều hơn và đặc sắc hơn để chuẩn bị cho những ngày cuối tuần. Về mặt không gian thì chắc là mình sẽ không nói nhiều ha. Họ không có gì thay đổi và mình cũng đã chia sẻ chi tiết trong 2 video trước rồi. Nội dung tuần này thì mình chỉ tập trung vào các quầy live để xem thử coi là họ đã cập nhật những gì và giữ lại những gì so với thời điểm gần nhất mà mình từng đi. Trước hết là về mặt bố cục thì mình thấy nhà hàng vẫn giữ nguyên, với 4 khu vực chính là quầy món Âu salad, quầy món Á hải sản, quầy bánh ngọt trà kem và cuối cùng là dãy sushi sashimi với một quầy mới là tiệm sắm. Đầu tiên thì mình sẽ đi trước vào quầy steak thuộc khu vực món Âu. Theo như nhà hàng thông báo thì steak đã được họ cải tiến với kích thước lớn, mềm mọng và ngọt thịt. Một chút nữa thì mình cũng sẽ thử sau. Còn các món ăn bổ trợ tại đây thì mình thấy vẫn là các món quen thuộc như xúc xích xông khói, lasagna, hamburger, khoai tây nghiền, rau củ nướng và các món chiên. Ở vị trí trung tâm thì sẽ là 2 loại sốt nấm và sốt nâu để ăn kèm với steak. Và bên cạnh đó trong lần trở lại này thì mình còn thấy nhà hàng có phục vụ thêm sốt mù tạt nguyên hạt. Đi tiếp sang quầy lại kế bên thì sẽ là quầy mì Ý và pizza. Nhìn chung là cũng không có gì thay đổi ở cả 3 loại mì và pizza. Các bạn có thể ăn thử nếu chưa ăn. Tuy nhiên sau vài lần tới đây, cá nhân mình thấy quầy này khá vắng. Chắc có lẽ là do tâm lý sợ no, chứ pizza và mì Ý tại Demaris theo mình là ăn cũng được. Nguyên liệu phô mai của họ thơm, đế mềm, vị chua ngọt béo mọi thứ một chút chứ không có bị quá gắt. Còn bên này là quầy súp với salad ha. Nãy giờ là mình đi theo chu vi hình vuông đó các bạn. Mặt này là mặt thứ 3 và đối với các món nóng thì mình sẽ có 4 loại súp được đặt ở phía bên trái, bao gồm súp cua, súp bí đỏ, canh rong biển và súp kem nấm. Ngoài ra ở một quầy nhỏ đối diện, nhà hàng còn để riêng một dàn súp bánh nướng, một món ăn cũng khá đặc trưng và được nhiều người ưa chuộng tại Demaris. Còn bên tay phải đổ về sẽ là các món salad, đa phần là kiểu Âu thôi, không có các món gỏi của Việt Nam, và mặt còn lại sẽ là quầy nước ép, trái cây và tráng miệng là hết. Và bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đi vào khu vực thứ hai, cũng là nơi được xem là trọng tâm trong buffet Demaris, đó chính là quầy hải sản và các món Á tổng hợp. Tại đây thì đúng thật là mình đã thấy nhà hàng có đổi mới trong cách trình bày. Họ đã thay thế những cái nồi kính có nắp đậy bằng một dàn chảo đỏ, được giữ nhiệt liên tục bằng hơi nước, tạo nên một hiệu ứng thị giác nó cởi mở và hoành tráng hơn trước rất nhiều. Không khí là nhộn nhịp, tấp nập nhưng rất trật tự dù là họ chỉ có đúng một quầy live để phục vụ hải sản thôi. Xét về số lượng và chủng loại thì có thể nói là khá đa dạng, với 14 loại hải sản khác nhau, được chia làm 2 phần là hải sản luộc hấp với chế biến sẵn. Về phần luộc hấp thì mình sẽ có cua, tôm, mực, nghêu, ngao và các loại ốc. Còn bên dãy chế biến sẵn thì mình thấy có sò điệp nướng mỡ hành, nhum nướng trứng cút, hàu nướng phô mai, ghẹ rang me và tôm sốt bơ tỏi. Tất cả đều được lắp đầy gần như là liên tục nhờ vào tốc độ chế biến nhanh. Thậm chí là tại khu vực bếp họ còn dành sự quan tâm đặc biệt dành cho các loại hải sản có tính hấp dẫn cao như là cua, tôm, nhum, sò điệp và hàu. Những nguyên liệu này đều được để ở những vị trí thông thoáng, số lượng nhiều, và riêng cua với tôm là được phân bổ ra 2 nơi để tránh dòng người tập trung về một phía. Về quầy nước chấm thì mình thấy cũng chỉ có khoảng 5-6 loại cơ bản thôi, không quá nhiều, nhưng với mình như vậy là vừa đủ. Ở các quầy live tiếp theo thì vẫn như lúc trước, không có nhiều sự thay đổi, vẫn là các món chiên, quay, xào nướng, kết hợp giữa 3 nền ẩm thực của Việt.
Hoa và hàng, mỗi nơi một chút, và theo như kinh nghiệm của mình thì tại những quầy này thì mình thường chọn món hàng. Cái này là cảm nhận của riêng mình thôi các bạn. Nhưng món hàng thì mình thấy họ làm có vẻ chuyên môn hơn cả về mặt hình thức lẫn nội dung. Đặc biệt là các bạn nào mà có niềm yêu thích với các món cơm trộn, mì tương đen, ghẹ ngâm tương hay là giò heo hầm, canh sườn bò thì Demerit chắc chắn là nơi mà các bạn sẽ được tự do lựa chọn và phối trộn các món ăn theo sở thích của chính mình. Đây là một bản sắc mà mình nghĩ là đã giúp cho Demerit vẫn có một lượng khách hàng trung thành trong suốt nhiều năm qua. Và ở khu vực cuối cùng là dãy các món ăn sushi, sashimi và tiệm sắm. Ngày trước thì mình nhớ ở cuối dãy này còn có quầy lẩu nấm nữa, nhưng hình như là đã được lượt bớt rồi. Chỉ giữ lại 3 quầy là cơm cuộn, nigiri và sashimi là sẽ có cá chẽm, cá ngừ và cá hồi. Còn quầy tiệm sắm là vừa mới được bổ sung sau này thôi. Mình không rõ là họ có bao nhiêu món, nhưng số lượng trưng bày trước mắt thì mình thấy có xíu mại, há cảo, bánh xếp với bánh bao, kim sa. Và cho đây là một quầy mới của nhà hàng nên mình quyết định sẽ lấy thử 2 sừng há cảo và xíu mại về bàn ăn. Buổi tối hôm nay trong lượt thưởng thức đầu tiên thì mình sẽ có một dĩa salad, một ít sushi, tiệm sắm và các loại hải sản chủ đạo trong danh sách buffet. Đợt này thì mình sẽ không thử sashimi vì hình thức và cách trình bày chưa được hấp dẫn cho lắm. Trong khi đó các loại cơm cuộn và nigiri thì vẫn chỉnh chu như mọi khi. Mình có thử lại phần nigiri cá hồi và cảm nhận được là họ có sự cải thiện trong khâu tạo hình, đồng thời cũng cân bằng tốt hơn giữa phần cá với cơm. Cụ thể thì phần cá kỳ này đã dày hơn một chút. Cơm thì vẫn giữ nguyên, nhưng khá tiếc hôm nay bếp trộn giấm hơi quá tay. Chưa cần ăn nữa mà mới đưa đũa lên thôi đã nghe mùi chua nhẹ rồi. Cơm thì cũng hơi khô, tuy nhiên nhờ có phần cá mềm, ngọt và chất lượng nước tương tốt với có wasabi thơm nồng ở bên trong, nên nhìn chung khi mà chấm với nước tương, vị chua trong phần cơm nắm phần nào đã được gia giảm về mức chấp nhận được. Phu tô thì cũng ngon luôn. Đây là cuộn cơm có ít cơm nhất và phần nhân phong phú nhất trong dàn cơm cuộn tại Demerit. Bên trong nhân sẽ có tôm chiên bột, trứng cuộn, thanh cua, cá hồi, dưa leo thái sợi với củ cải vàng. Ăn nó vừa ngọt mát lại vừa thơm giòn cái hương vị tôm chiên. Đặc biệt là các bạn nào mà chọn phần đuôi như mình, nó sẽ còn một chút vỏ tôm. Cắn vào các bạn sẽ nghe được cái vị tôm nó đậm hơn và thơm lâu hơn. Món này thì mình có thể ăn kèm với wasabi để bổ sung độ thèm mát hoặc chấm với một chút nước tương đều được. Tại Demerit thì họ sử dụng nước tương Nhật cho sushi và một loại nước tương được pha riêng dành cho các món điểm tâm. Nó sẽ có hương vị mặn và nồng hơn. Tuy nhiên về phần há cảo cũng như xíu mại ở đây thì chưa được phân tách rạch ròi như là nước chấm. Cơ bản chỉ là phần nhân thịt bằm được gói trong những lớp vỏ bọc khác nhau. Xíu mại có thể nó sẽ ẩm và mướt hơn một chút do có thêm mỡ bên trong, còn lại thì gần như là không có gì nổi trội. Ở phần salad bưởi thì có điểm nhấn tốt hơn. Nguyên liệu chính là bưởi ngon, được trộn sốt đều, tép rời và không có bị bể dập. Bên trong thì vẫn giữ được chất nước ngọt thơm từ bưởi và hoàn toàn không có bị chua. Ăn kèm với tôm, đậu gà thì mình thấy rất là thanh nhẹ và hài hòa. Phần thịt heo chiên xù thì cũng được chiên khéo hơn mọi khi, không có bị tách lớp. Bột mỏng, nạc mềm, mình ăn chơi cũng được hoặc xem nó là một món khai vị, ăn cùng với salad mà có sốt mayonnaise cũng được luôn. Có vẻ như hôm nay bếp của Demerit đã thể hiện rất khác so với trước đây. Mình có thử tiếp phần hàu nướng phô mai thì ngoài size lớn ra, cái cách mà họ phủ phô mai khi mà để quầy, mình vẫn có thể nhận biết được đâu là những con hàu nhiều thịt để đem về bàn quay cho các bạn coi. Cái này là mình cố ý lựa nha, và đây là một con hàu rất tuyệt vời cho phân khúc buffet có giá 600.000. Thịt đầy, béo sữa, độ ngọt nước cao, nhai kỹ cũng không nghe vị nhẫn hay tanh. Và phô mai ăn kèm là một điểm sáng với mùi thơm bơ, mặn nhẹ, định lượng vừa phải nên đã giúp cho thịt hàu thể hiện được vị ngọt sâu hơn. Ăn hết hàu rồi, mình vẫn muốn ăn tiếp phô mai chứ không có cảm giác bị ngậy hay ngán. Chuyển sang phần nhum nướng thì mình thấy nhà hàng có 2 size cách biệt rõ rệt luôn, nên mình đã lấy cả 2 con. Với con nhum lớn thì lượng gạch cũng đầy hơn trông thấy, mỡ hành bên trong thì hơi nhiều nên các bạn có lấy về bàn thì nên ăn liền, nó sẽ không có bị gắt dầu. Còn phần gạch nhum hay là trứng cút thì theo mình là nhà hàng đã làm rất tốt về độ chín cũng như là độ ẩm khi ăn. Còn về độ tươi, béo và bùi thì sẽ dừng lại ở mức chấp nhận được thôi. Con lớn hay con nhỏ đều có chất gạch như nhau, không quá xuất sắc nhưng cũng không có gì để chê. Còn đây là sò điệp size lớn, đúng với thông tin nâng cấp kích cỡ hải sản của nhà hàng, mình khá là bất ngờ luôn, bởi ở thời điểm nhiều năm trước, thậm chí với phân khúc cao hơn cũng ít khi gặp được những con sò điệp cỡ như thế này. Nhưng khi ăn thì giống với phần nhum, hình thức thì rất đẹp nhưng chất thịt sò chỉ thể hiện được độ chắc và dai nhẹ thôi, độ ngọt hầu như là rất ít. Mình có thử cả 2 con thì cũng đều cho ra khẩu cảm như nhau. Nói chung thì ăn cũng được, nhưng ấn tượng ban đầu có thể nói là kéo dài không lâu. Còn về các loại sò ốc khác như là ốc Bullot, ốc móng tay, mực hấp thì cũng tương tự như những nhà hàng mà mình từng ăn. Trong đó ốc Bullot tại Demerit là mình thích nhất bởi nó vẫn giữ được hương thơm tự nhiên, vị ngọt là nhẹ thôi, nhưng khi nhai thì cái hương thơm từ ốc nó tỏa ra khá quyện. Chấm chung với muối ớt xanh của Việt Nam, được pha không quá sệt, thiên về vị ngọt và thơm chanh, nên ăn cùng với ốc nó cho mình một cảm giác ăn dịu ngọt và nồng nàn khá hay. Tiếp tục với dĩa hải sản còn lại thì mình có cua,
tôm và ghẹ thì cua trong hôm mà mình đi là vẫn nhỏ các bạn nha. Kích cỡ theo mình ước lượng chỉ khoảng 4 con 1 kg thôi. Mình có lấy trước 2 con thì thấy phần thịt không được đầy lắm. Độ tươi là có tươi, thịt chắc và vẫn giữ được thớ, nhưng độ ngọt nước là không cao. Ở những đợt lên cua tiếp theo thì vợ mình có đi kiếm cho mình một con mới tốt hơn. Lượng thịt trong phần ức con này thì cũng đầy hơn và chắc hơn. Nên nói chung mình nghĩ là cũng tùy đợt thôi. Nhưng trong đợt mà mình đi lấy thì không được đẹp như vậy. Duy chỉ có tôm càng là rất đều về kích thước, đều về chất thịt. Dù là bạn ăn hấp hay sốt bơ tỏi, nó vẫn cho ra những thớ thịt ngọt, dai và chắc nịch. Đối với phần tôm hấp thì nó đã ngon và ngọt sẵn rồi, nên mình thường chấm với muối tiêu chanh để gia tăng thêm hương vị cho phần gạch tôm. Còn tôm càng sốt bơ tỏi hay ghẹ rang me thì cũng được nêm nếm khá là vừa miệng. Phần ghẹ rang me ở đây thì bếp họ còn áo thêm một lớp bột giòn, nên ăn nó chua chua, ngọt, sốt bám đều và tạo được cảm giác giòn tan rất tốt. Chuyển sang các món Âu thì mình chỉ ăn thêm được steak, lasagna và một miếng xúc xích nhỏ thôi. Lý do là vì steak đợt này họ tăng kích cỡ hơi lớn các bạn. Đàn ông thì mình không nói, nhưng phụ nữ mà ăn hết miếng này là thấy hơi no rồi ha. Thịt cơ bản là chỉ ở mức chấp nhận được. Nếu mà nói về mềm mọng thì chỉ mềm thôi chứ chưa mọng. Miếng thịt cần phải dày hơn ít nhất 20%, chứ không phải được trải dài như một miếng sườn cốt-lết như thế này. Điểm cộng là phần sốt nâu ngon, thơm tiêu và đậm vị bò. Còn về phần lasagna thì chắc mình sẽ không đánh giá nhiều. Cơ bản là một hỗn hợp sốt cà chua bò bằm phủ phô mai chứ không hẳn là một món pasta thuần túy. Xúc xích xông khói thì ngon, hiệu này nhà hàng chọn khá tốt, nó thơm khói, dẻo thịt và có vị mặn đậm nhẹ chứ không sâu. Vào cuối bữa ăn thì mình có thói quen ăn thêm một tô mì udon tại Demaris. Cái này là họ nấu theo kiểu Hàn Quốc và ở đây thì mình hoàn toàn có thể phối trộn với các loại topping khác nhau tùy thích. Mình thì hay cho thêm chân giò hầm, kim chi, gân bò và sườn bò. Lúc gọi món là mình cũng có nhờ chị đứng quầy cho ít nước thôi để mình lấy thêm nước bên nồi sườn bò, rất là ngọt luôn. Và rau cải thì mình chỉ ăn với kim chi và ớt xanh. Cái vị nước dùng lúc này sẽ có vị ngọt từ sườn, thơm mùi nồng kim chi. Chỉ có sợi udon là loại ăn liền thôi, nhưng chắc chắn là mình không thể đòi hỏi cao được vì đây là buffet tổng hợp. Chỉ tính riêng việc họ có những miếng sườn ngon được hầm mềm, rồi gân bò, chân giò hầm có chất lượng tốt như thế này là mình đã thấy hài lòng lắm rồi. Và do là hôm nay mình cũng ăn hơi trễ nên sẽ không có ăn thêm đồ ngọt các bạn nha. Nhà hàng có kem, trà, bánh, bingsu, sô-cô-la và trái cây. Chúng ta có thể ăn thêm nếu muốn. Và kết lại, Demaris chi nhánh Phú Mỹ Hưng trong lần trở lại này đã cho mình một trải nghiệm mới tốt hơn những lần trước khá nhiều. Họ đã duy trì được chất lượng dịch vụ sẵn có. Và đi kèm với đó là một số nâng cấp nhỏ về kích cỡ hải sản. Dù rằng vẫn chưa thể gọi là xuất sắc, nhưng ít nhất so với các thương hiệu cùng thời tại Sài Gòn, họ là đơn vị chịu cải tiến để cạnh tranh. Đây sẽ là một nhà hàng phù hợp với những ai thích ăn buffet nhiều món, dịch vụ chỉnh chu, có không gian lịch sự để gặp gỡ, họp mặt và cũng rất phù hợp để hẹn hò. Chỉ mong là trong tương lai gần, nhà hàng sẽ tiếp tục hoàn thiện tiếp về chất cho quầy hải sản thì sẽ tuyệt vời hơn. Và khẩu vị của bạn mới là quan trọng nhất. Review của cá nhân mình chỉ mang tính chất tham khảo thôi nha. Nếu thấy video mình làm hay và hữu ích, hãy bấm like và subscribe kênh để luôn nhận được nhiều nội dung mới từ mình. Thân chào và hẹn gặp lại.